Tại nông thôn xin chào bà con, chúc bà con một ngày vui vẻ, nhiều sức khỏe, tràn đầy sức sống. Rất vui khi bà con ghé đến nhà tôi, nghe tôi tán dóc những chuyện xưa. Ngày nay, nếu có dịp ghé thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, bây giờ sát nhập là Đồng Tháp, đi ngang khu vực chợ cũ, chắc nhiều người sẽ nghe bà con lớn tuổi nhắc đến một cái tên rất quen thuộc, cầu quay. Điều lạ là cây cầu ngày nay làm bằng bê tông cốt thép, đứng yên một chỗ, đâu có quay gì nữa. Quay cái chắc nó gãy ngang luôn quá. Vậy tại sao người ta vẫn gọi là cầu quay? Và liệu ngày xưa cây cầu này có thật sự quay như cái tên của nó hay không? Bây giờ tôi dẫn bà con ve ngược thời gian trở về hơn 100 năm trước. Năm 1861, người Pháp đặt chân đến Mỹ Tho. Lúc bấy giờ, vùng đất Định Tường vẫn còn mang đậm dáng dấp của một miền sông nước Nam Bộ. Muốn qua lại hai bên Kinh Bảo Định, bà con chủ yếu đi bằng những chiếc cầu tre đơn sơ hoặc đò ngang nhỏ bé. Mùa mưa nước lớn, chuyện đi lại vô cùng khó khăn. Khoảng năm 1890, chính quyền Pháp cho xây dựng cây cầu đầu tiên bắc qua Kinh Bảo Định. Đó chính là cây cầu quay nổi tiếng sau này. Sự xuất hiện của cây cầu đã làm thay đổi cả vùng đất Mỹ Tho. Người dân phía chợ cũ, khi ấy còn gọi là làng Mỹ Chánh, có thể đi lại thuận tiện với các thôn Điều Hòa, Thạnh Trị và Bình Tạo nằm phía tây thành phố. Từ đó, việc buôn bán trở nên nhộn nhịp hơn. Các cơ quan hành chính, thương mại, trường học và nhà cửa dần dần mọc lên phía bên kia cây cầu. Rồi theo năm tháng, khu vực phía tây cầu quay từng bước phát triển và trở thành trung tâm thành phố Mỹ Tho. Ngày nay sát nhập tỉnh, gọi là phường Mỹ Tho, tỉnh Đồng Tháp. Đối với người dân thời đó, cây cầu chẳng khác nào một biểu tượng của sự đổi thay. Nhưng điều đặc biệt nhất nằm ở chỗ, cây cầu đầu tiên ấy được xây hoàn toàn bằng sắt thép. Đó là kiểu kiến trúc mà người Pháp gọi là mẫu Eiffel. Nhắc đến cái tên Eiffel, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến ngọn tháp Eiffel nổi tiếng ở Paris. Vị kỹ sư thiên tài Gustave Eiffel chính là người đã góp phần tạo nên rất nhiều công trình bằng sắt thép trên khắp thế giới. Ở Việt Nam, dấu ấn của ông xuất hiện trên nhiều cây cầu nổi tiếng như cầu xe lửa Bến Lức, cầu xe lửa Tân An, cầu Hàm Rồng và cả cây cầu quay Nguyên Thủy ở Mỹ Tho. Thời đó, bê tông cốt thép vẫn chưa phổ biến. Ngoài gạch đá, vật liệu hiện đại nhất chính là sắt thép. Và việc Mỹ Tho sở hữu một công trình mang dấu ấn Eiffel vào cuối thế kỷ 19 quả thật là niềm tự hào rất lớn. Cây cầu quay ngày ấy có thiết kế vô cùng đặc biệt. Nhịp giữa của cầu được chia làm hai đoạn riêng biệt. Bình thường, hai đoạn cầu nằm sát vào nhau để xe ngựa, xe bò và người đi bộ qua lại. Nhưng khi tàu bè lớn cần đi qua, người ta sẽ nâng hai đoạn này lên cao, giống như hai mái nhà mở ra. Nhờ vậy, tàu thuyền có thể lưu thông bên dưới. Suốt nhiều năm, cây cầu trở thành huyết mạch giao thông quan trọng. Thế nhưng, lịch sử luôn thay đổi. Đến năm 1938, cây cầu cũ bị sập. May mắn là không xảy ra tai nạn nào. Ngay sau đó, người Pháp cho xây lại cây cầu bằng bê tông cốt sắt. Dù hình dáng đã khác trước, nhưng cái tên cầu quay vẫn được người dân giữ lại. Rồi đến năm 1993, cây cầu tiếp tục được phá bỏ để xây dựng mới bằng bê tông cốt thép kiên cố hơn. Từ đó đến nay, người già vẫn quen miệng gọi là cầu quay, còn lớp trẻ thì nhiều khi thắc mắc, cầu có quay đâu mà sao gọi là cầu quay?
Và cũng chính từ đây xuất hiện một câu chuyện thú vị. Bà con biết không, hồi đó công nghệ các thứ đâu có hiện đại như bây giờ, chủ yếu là dùng sức người. Hồi đó người Pháp làm cầu rất công phu. Trước tiên, họ đóng những tấm thép lớn bao quanh khu vực làm móng. Sau đó tát cạn nước, vét sạch bùn sình rồi mới xây móng bằng đá xanh từ dưới lên trên. Những trụ cầu ngày xưa đều được làm bằng đá rất chắc chắn. Mà hồi đó hay hen, đá họ cắt gọt đều nhau, xong rồi ghép lại, thêm chất kết dính. Vậy mà nó dính chặt, đứng sừng sững giữa dòng nước chảy. Sau này, qua nhiều lần sửa chữa, những trụ đá ấy không còn nữa. Cây cầu mà người dân Mỹ Tho quen gọi là cầu quay, thật ra lại không phải là cầu quay theo kiểu xoay ngang. Người ta gọi riết rồi thành quen thôi, chứ thiệt ra nó là cầu dở. Nghĩa là khi có tàu lớn đi qua, người ta chỉ nâng một đầu cầu lên để mở lối cho tàu bè lưu thông, chứ không phải xoay ngang ở giữa như nhiều người vẫn tưởng. Theo cách gọi của người Pháp, loại cầu xoay ngang mới gọi là cầu quay thực sự. Còn cây cầu ở Mỹ Tho thuộc dạng cầu nâng. Ngày đó, việc cho tàu thuyền qua cầu cũng không hề đơn giản. Muốn đi qua, chủ ghe phải xin phép cơ quan công chánh. Đến giờ quy định, xe cộ hai đầu cầu sẽ bị chặn lại. Những chiếc ghe chở lúa, chở trái cây phải neo đậu chờ sẵn. Khi cầu được nâng lên, tất cả phải tranh thủ đi qua trong thời gian đã được quy định trước. Ai mà lề mề, đi trễ thì đành phải chờ đến hôm sau mới được qua. Người ta cho 2 tiếng thì trong 2 tiếng đó phải qua cho hết, chớ đâu có lôi thôi được. Ta nói mỗi khi ghe tàu nó chạy qua, khói bay mịt trời, phải qua cho lẹ cho nhanh, chứ không thôi là bị bỏ lại. Rồi tiếng máy hú lên, tiếng nói chuyện. Ở trên thì mấy ông kéo dây để dỡ cầu lên, hì hục mà kéo chứ không dễ ăn đâu. Cái không khí gì đâu mà như chảy hội vậy đó. Trước khi qua cầu, các chủ phương tiện thường bóp còi báo hiệu. Sau khi qua xong, lại bóp thêm một hồi còi nữa để báo cho người vận hành biết rằng đã hoàn tất. Tiếng còi ấy ngày xưa đã trở thành âm thanh quen thuộc của vùng sông nước Mỹ Tho. Rồi năm tháng dần trôi, những chiếc ghe buôn tấp nập ngày nào cũng ít dần. Những công trình hiện đại xuất hiện thay thế cho ký ức cũ. Ngày nay, cầu quay không còn khả năng nâng lên như xưa nữa. Thay vào đó là cây cầu bê tông cốt thép chắc chắn, được trang trí bằng hệ thống đèn nghệ thuật lung linh. Mỗi khi hoàng hôn buông xuống, ánh đèn phản chiếu xuống mặt nước, tạo nên một khung cảnh rất đẹp giữa lòng thành phố Mỹ Tho. Nhưng với những người lớn tuổi, mỗi lần đi ngang nơi này, họ vẫn nhớ đến cây cầu sắt năm xưa, nhớ tiếng còi tàu, nhớ những đêm chờ mở cầu, nhớ một thời ghe xuồng tấp nập trên kênh Bảo Định. Bởi suy cho cùng, cầu quay không chỉ là một công trình giao thông, nó là ký ức, là chứng nhân của hơn một thế kỷ thăng trầm của thành phố Mỹ Tho. Và cũng là câu chuyện mà người dân miền Tây vẫn còn truyền tai nhau cho đến tận ngày nay. Thôi chào bà con nha, nay dừng câu chuyện ở đây, hẹn bà con mình khi khác tán dóc kể chuyện tiếp. Nhớ cho tôi xin một lượt thích, một lượt đăng ký kênh, một lượt bình luận nữa nha.